Có một cái chương trình ở bên Trung Quốc rất là lớn, cả gia đình sẽ xem Trung Quốc. Sẽ giống như ở Việt Nam Táo Quân ấy. Ở Lào thì sẽ còn lễ hội Tống Phật, tức là chúng ta sẽ té nước Phật. Đúng rồi, Ủa, chúng ta té tượng Phật. Được làm thế. Năm mới ở Nga thì sẽ rất khác với cả Trung Quốc với cả Lào. Xin chào, chúng mình là Hàng Xóm Tây. Mình là Lily đến từ đất nước Nga. Mình là Su đến từ Trung Quốc. Mình là Phú Pít Hạt, tên tiếng Việt của mình là Hạnh Phúc, đến từ đất nước Lào. Và hôm nay chúng mình sẽ so sánh các từ theo chủ đề năm mới theo các thứ tiếng khác nhau. Từ đầu tiên của chúng ta sẽ là năm mới. Năm mới tiếng Lào là Pì May. Pì May. Pì May, Pì là năm, May là mới. Thế ở Lào có đón năm mới toàn thế giới này không? Thì người Lào vẫn là giống như là người Việt Nam thôi. Một năm chúng ta sẽ có 2 lần Tết, là có Tết Dương với lại Tết Lào. Với ở Lào thì sẽ vào tháng 4 dương lịch và sẽ rơi vào ngày 13, 14 và ngày 15. Năm mới tiếng Trung là Sinh Niên. Sinh là mới. Sinh Nhiến. Sinh Niên. Sinh Nhiến. Nghe vừa hiểu vừa sinh vừa nghiện. Sinh nghiện. Ngày 1 tháng 1 dương lịch thì mình cũng có tổ chức năm mới nhưng mà sẽ kiểu không được lớn như Tết âm lịch. 31 tháng 12 âm lịch sẽ mọi người phải về nhà quê với gia đình, xong rồi làm một bữa tối cả gia đình ăn cùng. Có một cái chương trình ở bên Trung Quốc rất là lớn tên là Trung Hoạn, cả gia đình sẽ xem Trung Hoạn. Sẽ giống như ở Việt Nam Táo Quân ấy. Ở Lào thì sẽ còn lễ hội Tống Phật, tức là chúng ta sẽ té nước Phật và tượng Phật ấy ạ, ở trong chùa ấy ạ. Đúng rồi, Ủa, chúng ta té tượng Phật. Được làm thế á. Rất là hay. Tiếng Nga năm mới là Novi God. Novi God. khó hơn cả tiếng Trung và tiếng Lào. Năm mới ở Nga thì sẽ rất khác với cả Trung Quốc với cả Lào, mà lại rất giống với quốc tế nói chung. Mọi người sẽ đón vào 31 tháng 12 và đấy là ngày lễ lớn nhất ở đất nước Nga. Và ngày đó nói chung là mọi người thì sẽ dọn bàn ăn rất là kiểu hoành tráng, rất là nhiều món ăn. Ở Nga vào năm mới đấy mọi người hay bảo là người Nga hay uống vodka, hay uống nhiều rượu. Có lẽ là cái lễ mà nhiều người Nga uống rượu nhất. Oh my god! Wow! Tức là ngày lễ lớn nhất và vui nhất của người Nga luôn. Đúng rồi, người ta còn có câu nói là đón năm mới như thế nào thì cái năm sau nó sẽ như thế. Từ tiếp theo của chúng ta sẽ là giao thừa. Chú Xi Ye. Chú Xi Ye. Chú Xi Chú Xi. Ye. Chú Xi. Ye. Tết ở Trung Quốc hay đốt cái pháo mà kiểu dài dài ấy. Ở trong thành phố thì bây giờ cấm làm như thế này, nhưng mà ở quê thì người ta cũng có làm 12 giờ đêm thì bắt đầu nghe thấy tiếng. Bây giờ người Lào dùng cao đao luôn. Cao đao. Đếm ngược. Cao đao. Ở Nga thì giao thừa thì sẽ gọi là Новогодняя ночь. Новогодняя ночь. Новогодняя ночь. Chính xác. Ngày giao thừa đấy ạ, người Lào sẽ có cái phong tục của cả ngày đấy. Thì là người Lào sẽ dọn hết nhà cửa và cái gì nó xấu, nó không đẹp thì mình sẽ vứt đi. Và đặc biệt là đêm giao thừa là tất cả mọi người phải tắm. Bắt buộc phải tắm. Bắt buộc phải tắm. Dù là đêm đấy lạnh hay là dù là mình bị làm sao, tắm hết cái xấu này đi để mình toàn cái thứ mới mẻ ở trong người của mình. Bên Trung Quốc thì mình sẽ ăn một bữa rất là nhiều thứ. Miền Nam thì mình hay ăn niến cao, một loại kiểu bánh cặp. Miền Bắc thì hay ăn suối chảo, cái sủi gạo. Nếu mà mình có cá ở trên bàn sẽ có một cái nghĩa rất là tốt là niến niến dầu ứ, năm sẽ có nhiều tiền vào và may mắn hơn. Thế còn ở Nga thì thông thường là vào lúc giao thừa đúng lúc 12 giờ bình thường là thì mọi người sẽ bật tivi lên, và thông thường là ở trên tivi sẽ có một cái chiếc đồng hồ ở điện Kremlin ấy, nó sẽ kêu đúng 12 giờ này. Có một cái phong tục khi cái đồng hồ Kremlin đấy nó chiếu được ở trên tivi thì mình sẽ lấy một cái tờ giấy, xong mình sẽ viết cái điều ước lên đây. Mình sẽ đốt cái tờ giấy đó vào trong cái ly champagne của mình. Xong uống ly đấy ạ? Đúng rồi, xong phải uống ly đấy. Và người ta tin rằng là năm sau sẽ nó sẽ có cái gì đấy, cái vụn cái vụn đấy là giấy, đúng không? là nuốt vào ăn luôn. Trang trí tiếng Lào là gì? Trang trí trong tiếng Lào là tục tèng. Tục tèng. Tục tèng nghe tục tèng hay ho. Tiếng Trung Quốc trang trí cũng kiểu như bình thường mình dùng trang trí là trang sư. Một bên là tục tèng, tức là tèng, một bên là choang. Còn tiếng Nga thì hành động trang trí thì sẽ là ukrashать.
Ukrashite. Ukrashite. Thế ở Lào bình thường là vào năm mới thì có loại cây nào mình trang trí ở nhà không? Thứ nhất là mình sẽ cho cái hoa vào trong cái nước mà mình chuẩn bị té nhau ấy ạ. Hoa champa. Hoa champa là quốc hoa của Lào. Nó là hoa đại ạ, hoa nhài. Sẽ có hoa hồng. Đó, chúng ta sẽ có một số loại hoa thơm thơm như vậy chúng ta sẽ bỏ vào nước sau khi tưới nhau. Không phải tưới nhau. Tưới. Sau khi té, người của mình sẽ cảm thấy rất là thơm tho và rất là sạch sẽ. Cái ướt nhiều, người đấy sẽ may mắn nhiều. Ví dụ đi ra ngoài đường là mình về nhà là không ướt, người đấy là coi như là có vấn đề. Thế còn màu chủ đạo Tết Lào là gì? Có không? Màu vàng. Và kể cả hoa, kể cả quần áo mặc trong ngày Tết cũng thế, phải là quần áo hoa văn lá cành. Ở bên Trung Quốc mình sẽ trang trí cái gì cũng là màu đỏ. Sẽ có một cái là kiểu Thia Chuân Liến, mình sẽ dán một cái chữ, ví dụ kiểu xịn như kiểu đúng rồi, dán câu đối, có thể mình tự viết cũng được nhưng mà phải một cái câu may mắn để đón tiếp năm mới. Thì có một điều rất là đặc biệt là ví dụ năm nay là năm Châu, là người Châu thì phải mặc cái người Châu á, người Châu là sinh năm Châu thì phải mặc cái underwear phải màu đỏ. Underwear á? Bình thường là ở Nga sẽ là không phải là trang trí cây thông giả đâu mà người ta sẽ mua cây thông thật. Còn về quần áo các thứ thì không có màu sắc chủ đạo nào cả. Mình thích mặc gì thì mình mặc. Còn năm mới hầu như là người Nga nào cũng có, đó là món quýt. Quả quýt ở trên bàn lúc nào cũng sẽ có quả quýt. Và đặc biệt là khi mà nói với người Nga, người ta kiểu liên tưởng đến năm mới khi nào. Bình thường là khi mà người ta ngửi thấy mùi quả quýt. Từ tiếp theo là thờ cúng. Cũng là祭祖.祭祖là kiểu cầu nguyện đúng không?祭祖. Thờ cúng là trong tiếng Lào có hai cái. Thứ nhất là chúng ta dùng từ cả vầy dùng cho bố mẹ, ông bà, người chúng mình tôn trọng là chúng ta dùng từ cả vầy. Tiếp tục là thờ cúng thêm một nghĩa khác là bù xà. Bù xà là chúng ta sẽ thờ cúng thần đất này, thần nhà này, ma hay là nhà thờ Phật, các thứ vậy. Còn ở Nga thờ cúng thực ra là ngày Tết thì ở Nga không thờ cúng gì cả. Có một cái từ gọi là cầu nguyện là Malisa. Tức là mình cầu nguyện. Trung Quốc có ví dụ mâm thờ cúng thì sẽ bao gồm những đồ ăn như thế nào? Đồ ăn thì tùy theo kiểu gia đình người ta sẽ chuẩn bị các loại đồ ăn. Ví dụ như nhà em ở bên Trung Quốc thì sẽ giết một con lợn, xong rồi cho một quả cam hoặc là quả quýt gì đấy cho vào cái miệng. Thực ra ở Lào là thường là sẽ là đồ ngọt. Thì thực ra ở Lào là chỉ có mâm, và mâm có bánh đậm và thêm là chè hoa quả, chè dưa lưới. Và tiếp theo là chúng ta sẽ có một món lạp. Và ngoài ra là trong mâm cúng là phải có nước. Chúng ta sẽ có hai chai nước. Nước đầu tiên là để cho người mình đi thờ đấy ạ, là họ uống. Còn nước thứ hai là mình đi đổ vào cái gốc cây hay là cái gì đó, mình vừa đổ vừa nói là ok nha, bây giờ chúng con thế này thế kia, và cái gì không tốt, cái gì không hay rơi đi, trôi đi như theo cái đường nước này. Sông nhà. Ở Trung Quốc thì chắc là có sông nhà đúng không? Có, tiếng Trung là Trông Niên Xỉ. Trông Niên Xỉ cũng là sẽ mời một bạn hợp tuổi với nhà mình, bạn ấy phải đến trước khi tất cả bạn khác. Phải là người đầu tiên đến. Phải lần đầu tiên đến nhà mình lúc mà năm mới. Thì ở Lào có sông nhà không? Thật ra là về phong tục sông nhà là ở Lào không có, và không có từ này. Ai đến cũng được. Vấn đề là ở nhà mình ngày hôm đấy có ai đến nhiều hay không. Nhiều người đến nhà mình ấy, nó có thể chứng minh rằng là mình là nhiều người yêu quý yêu mến, như thế là mình cũng sẽ may mắn, bởi vì là mình nhận được nhiều lời chúc. Còn ở Nga thì tất nhiên là sông nhà không có, hoàn toàn không có. Phong tục duy nhất là ở Nga trong năm mới là uống thật là nhiều rượu. Ngày đầu tiên uống rất là nhiều rượu. Kiêng thì tiếng Lào kiêng là gì? Đúng không? Kiêng thì gọi là tong hàm. Ok, thế còn tiếng Trung Quốc kiêng kỵ là gì? Trung Quốc là chỉnh trị. Nghe như chính trị nhá. Chỉnh trị. Kiêng ở Nga, cái từ kiêng thì nó sẽ không có, mà người ta sẽ nói là những cái điểm xấu, gọi là плохие приметы. Плохие là xấu những điểm xấu ấy. Ở Lào kiêng bình thường vào năm mới sẽ kiêng những cái gì?
Ở Lào sẽ có 3 ngày Tết, nhưng mà một ngày đó là ngày cũ. Nó sẽ không phải là ngày năm mới và sẽ ngày năm cũ. Chúng ta sẽ đi chơi ở một cái hòn đảo nào đó. Chúng ta sẽ có mấy cái hòn đảo mà có cát nhiều ấy. Tức là chơi cát á. Chơi cát. Ngày đó thì thường là ngày nào năm nào cũng có người chết. Người chết kiểu là khi mình đi chơi ở nước ấy ạ. Sẽ có thần ở dưới nước để mà kéo xuống, kéo lấy. Cho nên là mình sẽ không mặc áo đỏ, sẽ không mặc áo nổi. Nếu mà mặc áo đỏ thì sẽ bị kéo xuống. Thế còn ở Trung Quốc kiêng kỵ gì? Ví dụ mấy hôm đầu của năm mới thì mình không được dọn nhà, dọn dẹp. Dọn nhà. Tại vì nếu mà mình dọn thì sẽ dọn đi các cái may mắn, không được cắt tóc. Tại vì tóc tiếng Trung là phạm, giống cái tiếng phát tài. Thì nếu mà mình cắt đi thì là cái không tiền phát tài nữa. Không phát tài nữa. Thế còn ở Nga thì thực ra là người ta sẽ kiêng cãi nhau này, kiêng khóc buồn vào ngày lễ đấy, phải vui vẻ để năm sau chúng ta cũng sẽ vui vẻ. Và kiêng cô đơn. Thì đúng là kiểu không đón năm mới một mình. Nhưng mà nếu mà người một mình thì sao chị? Nếu mà người không có người yêu và ở xa gia đình nữa thì sẽ có bạn bè đúng không? Sẽ sang nhà bạn bè đón cùng. Lì xì. Ok, lì xì tiếng Trung Quốc là gì? Tiếng Trung là hống bao. Hống bao. Nghe thấy đã cái bao nghe thấy rất là nhiều Đó tiền. là cái phong bì. Xong rồi hống là màu đỏ, tại vì phong bì hay là màu đỏ. có từ gọi lì xì nhá, gọi là ang pao. Ang pao tức là cũng gọi từ có thể là ảnh hưởng từ tiếng Trung Quốc, bởi vì là ở Lào cũng có rất là nhiều người đến từ Trung Quốc hay là Việt Nam. Còn lì xì theo kiểu của người Lào ấy, người ta sẽ buộc chỉ của tay, người ta sẽ buộc với nhau ở đây này, một cái dây gì đó gọi là dây may mắn. Thanh niên thường là đi buộc chỉ của tay, không phải là chỉ năm mới đâu, mà tất cả các dịp quan trọng ở Lào đều có lễ buộc chỉ của tay. Nhưng mà có một điều rất là hay, ví dụ như là lì xì trong phong bì thì người ta cho bao nhiêu tiền thì mình cũng không biết, và người ta cũng sẽ không ngại cho một số tiền ít. Nhưng mà khi mà lì xì mà buộc của tay nhìn thấy mà cho ít thì chắc là cảm thấy hơi dơ, thì mình sẽ cho nhiều. Cho nên là đấy là cái điều bắt buộc là phải cho nhiều, bởi vì là bây giờ đang buộc mọi người đang chung quanh 3-4 người đang bao nhiêu tiền. Bên Trung Quốc thì đương nhiên phải cho lì xì rất là nhiều. Như gia đình thì ngoài gia đình thì mình nhận được lì xì, đi sang nhà bạn các thứ người ta cũng cho lì xì, nhưng mà chỉ lúc mà mình còn bé thì người ta cho. Thì bây giờ hiện tại thì mình phải cho trẻ con lì xì. Thế còn ở Nga thì tất nhiên là vào năm mới sẽ không có phong tục lì xì, nhưng mà người ta sẽ tặng quà. Thế có từ nào là gọi là lì xì không chị? Không có, bởi vì là người ta không lì xì vào, nhưng mà người ta sẽ tặng quà, người ta sẽ mua quà và người ta sẽ bọc một cái giấy quà như này, xong người ta để xuống dưới cây thông. Quà của tất cả mọi người sẽ ở dưới cây thông hết. Đúng rồi. Và đến giờ nào đấy mọi người sẽ tự quyết định là bây giờ thì chúng ta cùng bóc quà. Đấy thì lúc đấy sẽ mở quà, và thông thường là cái quà năm mới thì sẽ quà khá là to. Vậy bây giờ chúng ta sẽ là từ cuối cùng là từ chúc mừng. Từ chúc mừng năm mới trong tiếng Lào là Sốc Đi Pì May. Sốc Đi Pì May. Sốc Đi là may mắn, Pì May là năm mới, Sốc Đi Pì May là may mắn trong năm mới. Thế còn tiếng Trung thì sao? Tiếng Trung là Xin Niên Khoai Lợ. Xin Niên Khoai Lợ. Từ này nghe rất là quen. Tại vì sinh nghiện lúc này hay sinh nghiện khoai lợ. Mình rất nhớ sinh nghiện là mình nhớ rồi. Nga là chúc mừng năm mới Snow Golden. Chúc mừng năm mới các bạn. Chúc các bạn khỏe hẹn. Trái Huyền Quảng Trinh. Огромнейшей любви. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hy vọng là các bạn đã rất thích. Nếu mà các bạn có những cái từ ngữ thú vị gì hay là phong tục văn hóa gì đó vào năm mới thì các bạn nhớ comment ở dưới nhé. Các bạn đừng quên bấm theo dõi kênh và cũng như là bấm chuông của kênh nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chúc mừng năm mới các bạn một lần nữa nha. Bye bye.